nước dâng mang theo phù sa, cá, tôm, chim trời. Khi mùa nước nổi về, một miền Tây rất khác xuất hiện. Chợ miền Tây, nơi bán cả rắn, ếch, cá đồng, chim rừng. Chào mừng đến với Chợ miền Tây mùa nước nổi cùng Phượt TV. Tháng 10, mùa nước nổi lại về trên đồng bằng sông Cửu Long. Từ thượng nguồn, con nước dâng cao, mang phù sa, tràn khắp ruộng đồng. Người miền Tây chọn cách sống chung với lũ như một phần tự nhiên của cuộc đời mình. Sáng nay, dông Riềng, Kiên Giang. Mặt trời vừa lên, dòng kênh trước nhà đã tấp nập ghe thuyền. Những ghe chở hàng đầy rau củ, cá tôm len lỏi qua từng khúc rạch nhỏ. Trên mặt nước, đàn vịt bơi lững lờ, tạo nên một khung cảnh bình yên, giản dị đến lạ. Ở miền Tây, nhịp sống bắt đầu khi sương sớm chưa tan. Mỗi tiếng máy nổ, mỗi lời rao đều là một âm thanh báo hiệu ngày mới. Nhóm trải nghiệm của Phượt TV chọn cách ra chợ bằng xuồng. Một điều tưởng chừng như quen, mà với người thành phố, đó lại là một niềm vui hiếm có. Đôi khi, hạnh phúc chỉ đơn giản là được ngồi trên một chiếc xuồng nhỏ, nhìn mặt nước loang ánh nắng đầu ngày. Bạn có từng đi chợ mùa nước nổi chưa? Nếu có, bạn hẳn sẽ hiểu vì sao miền Tây lại khiến người ta nhớ mãi. Và đây mới chỉ là buổi sáng đầu tiên trong hành trình ấy. Hãy cùng xem điều gì đang chờ phía trước. Chú Vũ đưa cả đoàn bằng xuồng của gia đình. Chiếc xuồng gỗ đơn sơ, thường ngày để trong gara sát mé sông, lâu lâu mới mang ra chạy. Sau khi quay đầu xuồng, chú cho máy nổ lớn. Xuồng lướt êm êm trên mặt nước, xuyên qua những con rạch nhỏ dẫn ra chợ quê. Lúc này trời vừa nhá nhem sáng, ánh sáng đầu ngày chưa kịp tan trên mặt nước. Hai bên bờ, lục bình trôi lững lờ. Thỉnh thoảng, chú Vũ phải giảm ga, lách nhẹ qua những khóm bèo ken đặc. Những con đường làng chạy song song bờ kênh. Phía sau là nhà cửa, vườn ruộng nối tiếp nhau. Cảnh vật giản dị nhưng gọn gàng và bình yên. Trên sông không thiếu những điều thú vị. Một chiếc xà lan chở theo mấy cặp đất chạy chậm rãi giữa làn sương sớm. Cảnh quen thuộc ở những vùng đang bồi đắp làm đường. Gần một bến nhỏ, những chiếc ghe lớn đang neo đậu lại. Chúng vừa là phương tiện buôn bán, vừa là nơi của nhiều gia đình miền Tây. Có người sinh ra, lớn lên và sống cả đời trên những chiếc ghe như thế. Không nhà cố định, nhưng có bến, có chợ là dừng lại. Bên bờ là một chị phụ nữ đang giặt đồ. Thấy ống kính lia đến, chị cười tươi, không một chút ngại ngùng. Ngay bên cạnh, một chị khác thì đang làm cá, rửa rau, chuẩn bị bữa sáng trên cái bến nước trước nhà. Ở miền Tây, sông không chỉ để là di chuyển, đó còn là nơi giặt giũ, cả một phần sinh hoạt hàng ngày
gắn liền với mặt nước. Nước sông dùng để rửa xơ. Nước mưa hứng từ mái tôn sẽ được trữ lại để dùng trong những việc sạch hơn. Cảnh vật trôi chậm và hành trình đi ra chợ mùa nước nổi cũng bắt đầu như thế, từ những điều quen mà mới. Bạn có từng sống nơi nào mà mỗi sáng phải chèo xuồng đi chợ không? Hay chỉ thấy cảnh đó qua màn ảnh? Nếu có một lần, chắc chắn sẽ muốn đi lại lần nữa. Hành trình chưa đến chợ mà đã kịp thấy cả một miền ký ức lên đên. Giao thông ở miền Tây đang thay đổi từng ngày. Những cây cầu sắt bắc qua sông nối liền đôi bờ vốn cách trở trước đây. Đi lại giờ thuận tiện hơn. Nhiều khu vực không còn phụ thuộc vào ghe xuồng như trước. Ngày càng ít gia đình còn sử dụng những chiếc xuồng làm phương tiện chính. Thay vào đó là xe máy, ô tô và đường nhựa chạy thẳng đến tận nhà. Nhưng ở những khúc sông như thế này, thuyền vẫn còn đó, nhịp sống bên sông vẫn chưa hề mất đi. Dưới làn nước phù sa, xuồng máy vẫn lướt đều. Trên cầu, xe cộ vẫn chạy qua. Dưới bến, người buôn bán vẫn chờ ghe hàng cập đến. Một miền Tây hiện đại, nhưng đâu đó vẫn còn giữ chút hồn quê. Trên chiếc xuồng nhỏ, các thành viên trong đoàn ai cũng có không gian để trải nghiệm. Người thì ngắm cảnh, người thì tranh thủ ghi lại khoảnh khắc trước ống kính. Có người chỉ lặng im để lòng mình trôi theo dòng nước. Mỗi người một cách cảm nhận, nhưng đều chung một cảm giác bình yên. Bạn đã từng ngồi xuồng đi dọc sông vào sáng sớm như thế này chưa? Nếu có, bạn cảm thấy điều gì rõ nhất? Cảnh vật dần mở ra phía trước và hành trình cũng đang dần chạm tới nhịp sống của khu chợ quê mùa nước nổi. Chỉ khoảng 10 phút rẽ sóng từ nhà chú Vũ, chiếc xuồng nhỏ đưa cả nhóm chạy tới khu chợ trung tâm xã. Chợ không có mái tôn hay nhà lồng bê tông. Thay vào đó là những mái dù lớn, tròn, lục giác, bát giác, sặc sỡ như một tấm thảm màu che nắng giữa nền trời. Ở miền Tây, chợ quê thường họp chỉ từ sớm đến trưa, vừa gọn vừa đủ, rồi lại tan nhanh như một cách nó bắt đầu. Xuồng từ từ cập bến, bên hàng dừa xanh mướt rủ bóng. Nơi đây không chỉ có bến ghe mà còn có cả bãi đậu xe cho người đến bằng đường bộ. Một kiểu giao thương vừa cũ vừa mới. Khi bước chân chạm bến, mọi người bước nhanh lên bờ. Nét háo hức hiện rõ, như thể ai cũng đang đợi điều gì đó thân quen mà mới lạ. Việc đầu tiên trong một buổi sáng đi chợ miền Tây là tìm món gì đó để ăn sáng. Một quán nhỏ ngay đầu chợ thu hút ánh nhìn. Thịt nướng bốc khói, quạt tay đều, lửa than đỏ rực. Ở chợ quê như thế này, mỗi quán thường bán rất là nhiều món. Không như thành phố, mỗi hàng chỉ chuyên một thứ. Ở đây, một quán có thể vừa bán cơm sườn, vừa có thể bán bún riêu, cháo lòng hay bún xào. Ẩm thực chợ quê không cầu kỳ, nhưng đậm đà, đủ sức làm hài lòng cả những người lần đầu ghé đến. Đây là chợ Kinh Ranh, xã Thạnh Lộc, huyện Dông Riềng, Kiên Giang. Một buổi sáng giữa mùa nước nổi,